Hello, chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ đi xe vào thành phố Canberra, đến công viên Glebe Park và làm một bữa barbecue ngoài trời. Các bạn cùng đi nhé. Hiện giờ chúng ta đang đi trên xa lộ có tên là Tackanon Parkway, hướng về thành phố Canberra từ phía nam. Xa lộ này có vận tốc giới hạn là 100 km/h. Phía bên tay trái của chúng ta hiện giờ là khu gọi là đồi thực vật National Arboretum Canberra. Chúng ta có thể nhìn thấy cái khu đồi trên cao, nó có tên là Dairy Farmers Hill. Phía trước chúng ta là một cái tunnel dẫn vào trung tâm thành phố Canberra. Chúng ta sẽ đi về phía công viên Glebe Park và làm barbecue tại đây. Phía bên tay phải chúng ta ở phía trước là một trung tâm dạy nghề lớn ở Canberra. Nó có tên là Canberra Institute of Technology. Nơi đây, những người Việt Nam chúng ta mới sang mà còn ít tiếng Anh đó, thường họ sẽ gửi vào đây để học tiếng Anh thêm. Công viên Glebe Park ở nằm ở phía trước mặt chúng ta bên tay trái
Giờ chúng ta sẽ đi vào cái khu bên tay trái này để tìm chỗ đậu xe và đi vào công viên. Hello, chào các bạn. Hôm nay gia đình chúng tôi sẽ làm một bữa barbecue ngoài trời ở công viên Glebe Park ngay tại trung tâm thành phố Canberra ở đây vào cuối mùa thu. Các bạn có thể thấy sau phía tôi là lá cây bát vàng bắt đầu rụng rất là nhiều rồi. Cái công viên này có đặc điểm là mùa thu thì lá vàng rơi rất là nhiều. Để chúng ta bắt đầu làm một bữa barbecue ngoài trời, rồi sẽ xem hôm nay chúng ta sẽ làm món gì. Đây là hai cái lò barbecue ở công viên Glebe Park. Cái lò này là lò công cộng miễn phí dành cho người dân sống ở đây. Và cái lò này chạy bằng ga. Ta xem một chút về cái lò phía dưới nha. Thì cái lò này chạy bằng ga, cái đặc điểm là nó sẽ tự động tắt sau khoảng vài chục phút và chúng ta có thể bật cái lên lại. Cái thiết kế như vậy để phòng trường hợp khi ai đó bật lò lên rồi để quên đi sẽ tốn ga. Phía trên cái mặt lò đây. Để xem hôm nay chúng ta sẽ làm món gì cho bữa tiệc barbecue ngoài trời. Đầu tiên là cái thùng dầu ăn này ha, để nướng. Rồi chúng ta có món xúc xích, bên đây nó gọi là sausages. Và món là món gì đây? Đây là món giò của con lamb là con cừu nhỏ đó, chắc là ăn rất là ngon đây. Rosemary honey. Rosemary là một loại giống như cái rau thơm của mình, nhưng mà nó có mùi khác. Thường người ta ăn với bò hay là cừu, lamb. Món kế tiếp ha, xem món gì đây. Món này là món beef porterhouse. Beef porterhouse. Người ta đã tẩm ướp xong rồi, mình chỉ việc bỏ lên lò barbecue thôi. Kế tiếp là món gì đây? Món thịt bò bằm để nướng. Thường là cái món này người ta ăn với burger đó. Và món cuối cùng, xem chúng ta có món gì. Món cuối cùng là món pork ribs, sườn heo và đã được tẩm ướp rồi. Chúng ta chỉ có việc quăng lên lò barbecue ở đây, chờ cho nó chín ra ăn thôi. Để có cái lò barbecue này cho nó xa chút. Đây chúng ta có hai cái lò barbecue, hai lò đều bằng ga hết. Trước khi nướng chúng ta sẽ xem một vòng, xem công viên này, một vòng xem công viên này có những gì ở đây.
Ở phía bên kia là lối đi vào, cổng vào, là phía trước đó. Đó. Ở phía dưới là lá vàng rụng rất là nhiều rồi. Chúng ta có cái đường đi mà lá vàng rụng khá nhiều ở đây. Lại gần đây một tí xem nó có. Ở đây đang có những cái lều dựng sẵn để cho cái chắc hội chữ thập đỏ đây, có thể là cho những việc như hiến máu nhân đạo, người ta đã chuẩn bị sẵn ở đây. Chắc có thể vài ngày tới người ta sẽ làm những cái dịch vụ cho cộng đồng như là hiến máu. Đó, phía xa ở công viên. Rồi chúng ta trở lại cái khu vực lò barbecue. Bây giờ là khoảng 3 giờ rưỡi chiều ngày thứ Bảy, ngày nghỉ. Cái công viên này khá là rộng. Và các loại cây đây cũng khá cao. Đó, một vòng ở đây. Rồi chúng ta sẽ trở về lò barbecue để nướng những món đầu tiên. Ở đây cũng khá tiện nè, họ đặt những cái thùng rác ở đây. Khi làm xong chúng ta chỉ cần đem tất cả rác vào đó, ngay những cái thùng kế bên này, rất là tiện. Đó, quay trở lại lò. Cái lò, kiểm tra cái lò trước. Cái lò này vẫn còn sáng, vẫn còn sáng đèn, có nghĩa là vẫn còn chạy. Khi cái đèn này tắt, cái đèn màu xanh nào tắt thì chúng ta phải ấn nút phía dưới để bật cái lên lại. Rồi bây giờ thử làm vài món barbecue đó. Rồi công việc đầu tiên là cái lò cho cái nóng rồi đây. Sẽ bỏ một chút dầu cải lên để nó khỏi dính quá nhiều. Cái này bỏ hơi nhiều. Bây giờ chúng ta sửa lại chút, bịt cái lỗ lại. Đó, bịt cái lỗ này lại đây. Rồi cho dầu tiếp vô lại. Mặc dù vậy mà nó vẫn chảy xuống cái lỗ phía dưới. Bây giờ những món mà nó lâu chín á thì chúng ta sẽ nướng trước. Đầu tiên chúng ta sẽ làm cái món bò beef porterhouse này.
Rồi đầu tiên chúng ta sẽ nướng cái món bò porterhouse này. Nó có tẩm gia vị hết rồi. Rồi chỉ để lên cái lò barbecue thôi. Thì ở bên Úc này cái đặc biệt á, là thường là người đàn ông, người ta sẽ đứng ra để nướng cái lò barbecue. Đó là cái truyền thống của bên Úc là như vậy. Cái lượng dầu chắc khá đủ rồi đó. Rồi tiếp theo là chúng ta sẽ làm cái món pork ribs, pork ribs cái này. Giờ phải mở ra trước. Thì sẽ lôi nguyên một cái tảng pork rib ra và bỏ thẳng lên lò barbecue luôn. Và khi ăn chúng ta sẽ cắt cái ra từng miếng nhỏ. Thôi là chắc nhờ bà xã cắt này ra đó. Bây giờ còn thời gian đó thì chúng ta nướng tiếp mấy cái món xúc xích. Các bạn có ngửi thấy mùi thơm không? Dạ, cái món này nó vô rồi đó. Bây giờ chắc phải cho thêm miếng dầu vô. Xong nó để mình mang nguyên một cái thùng lớn dầu đi. Và tiếp theo là cái món lem con cừu con nha, người ta giết con cừu con, người ta làm ra cái món lem cho mình ăn. Bỏ vô luôn. Bây giờ mình sẽ gấp bỏ cái tảng lem này vô luôn. Không biết ta có ra được không. Cái tảng lem này rất là to. 3 người ăn tảng này chắc phải tới tối 9 giờ ăn mới hết. Lem này người ta ướp sẵn rồi. Này là bao nhiêu ký ha? Rồi món cuối cùng là món thịt bằm. Và cái món cuối cùng là cái món thịt Úc nha, thịt bò bằm. Thường người ta ăn cái này với bánh mì bánh mì hamburger. Mình bỏ mấy miếng này vào luôn. Cho vô đây ha, cái kẻ luôn. Lại dành chỗ của nhau rồi. Ở đây có vài con ong đang không có rùa mà lại có ong. Có một con ong rất là năng động
Thái Lan cũng bay vô vây ở gần đây. Rất tiếc ở đây không có hoa cho tụi bay hút mật hết. Sẽ cho thêm miếng dầu nữa vô mấy cái miếng thịt bằm mà nãy mình để. Và cái miếng cái tảng lem này nữa. Ba cái đây mình làm cho gia đình mình 3 người ăn, mà chắc chắn là ăn không hết rồi. Ăn không hết rồi thôi cứ để cất lại mai ăn tiếp. Đó, bây giờ mình sẽ quay rõ hơn cho các bạn thấy nha. Rồi, bây giờ mình sẽ quay cận cảnh nè. Nè, có một con rông đang tới nè. Tạm thời mình quay một vòng xung quanh trong khi chờ lật mấy miếng thịt này lên. Đây công viên Glebe Park về chiều. Công viên này nằm ở ngay trung tâm thành phố Canberra. Trong khi đang nướng thì hình như có vẻ là cái lò nó đã bị tắt. Để mình thử kiểm tra xem ga nó có bị tắt chưa. À đây, cái đèn này đã tắt rồi. Bây giờ mình thử bấm nút để bật lại. À, lên rồi. Nó không có ghi rõ là bao nhiêu phút thì tắt ở đây. Rồi, trở lại tiếp. Con ong này vẫn chưa chịu từ bỏ mấy món barbecue đây ha. Vẫn bay lượn trên cái miếng thịt bò. Để mình lật mấy miếng xúc xích rồi lên cái. Cho mấy miếng này nó đẩy sang đây một tí, miếng sườn này sang một bên tí để cho nó cái miếng lem này nó có nhiều cái khoảng tiếp xúc với lò hơn. Và cái lò nó bắt đầu nóng trở lại rồi sau khi mình đã bật lại cái nút ga phía dưới. Để ăn với cái món barbecue ngày hôm nay, ta có mang theo cái chai rượu vang này để xem hôm nay mình uống cái gì. Cái chai này mua ở Audi, Sarah Taylor.
Uống cũng khá được. Rồi tụi mình sẽ đi dạo một vòng trong khi chờ thịt tới chín.
Rồi trong khi mình đi dạo một vòng á, thì bà xã ở đây đã lo hết mọi thứ rồi, đem mấy cái món barbecue ra đó. Bây giờ mình sẽ ăn thử mấy cái món này coi sao. Rồi mời các bạn ăn nhé. Uống một chút rượu cho ấm. Nhiệt độ bây giờ ngoài trời khoảng 16 độ, không có nổi lạnh lắm. Chàng nhìn thấy cái món pork ribs hấp dẫn quá, mình sẽ ăn thử miếng coi thế nào ha. Rất là mềm, thơm và ngon. Uống thêm chút rượu vang. Bây giờ các bạn muốn ăn món gì kế tiếp? Thử miếng xúc xích nha. Món này không chín tới, rất là mềm mà ngon. Có cả khoai tây chiên, bên đây nó gọi là chips, và bắp nấu, cải xanh gọi là broccoli. Đây là bữa tối, bữa chiều cũng như bữa tối. Để vô cái dĩa này. Đây, để dĩa này cho các bạn coi nha. Đúng là này, lên tảng. Bây giờ cái món lem này đã chín rồi, xã mình mới mang ra. Bây giờ mình sẽ thử xem cái món lem này nó ngon như thế nào. Phía xa bà xã mình đang chùi cái lò cho sạch sẽ ra, trả lại bếp cho người ta. Rồi cái món cuối cùng của mình đó là cái món lem nướng. Bây giờ mình sẽ cắt ra ha, và chia cho mỗi người một miếng ở đây. Mình sẽ lấy một cái rồi bây giờ sẽ cắt ra. Thử xem nó đã chín bên trong chưa. Ok, chín rồi.
Rồi bây giờ mỗi người một miếng. Cái dao này không phải là dao sắc nên cắt hơi lâu mà cũng sao, cuối cùng cũng đứt. Trời ơi, thơm quá. Em với Vi. Thơm quá rồi. Nhưng mà phải dùng lực hơi nặng thôi, vì nó không phải là dao sắc. Cái con hồi nãy giờ nó cứ bay tới bay lui, không phải con ruồi, là con ong. Đó, nó vẫn chưa chịu đi. Bây giờ mình sẽ ăn thử một miếng lem nha. Cắt thử miếng lem ăn. Lem là con cừu con đó. Đó. Lem này ngon dữ. Hơi dính cái gân ở bên ngoài chút. Nhẹ nhẹ. Rồi. Ủa cái nĩa của con ha. Rất là mềm. Ngon dữ. Ngon. Miếng lem này rất là mềm mà ngon. Rất cảm ơn các bạn đã theo dõi buổi barbecue ngoài trời trong công viên Clee Park ở trung tâm thành phố Canberra. Hẹn gặp lại các bạn trong chương trình lần sau. Cảm ơn.